Sau hơn 3 ngày phát hiện 2 thi thể trong bê tông ở một căn nhà. Cơ quan điều tra đã bắt được một nhóm nghi phạm có liên quan đến vụ án này. Vô tình phát hiện 2 thi thể. Chiều tối ngày 15 tháng 5, ông Nguyễn Thanh Huân ngụ xã Hưng Hòa. Huyện Bầu Bàng, Bình Dương mua căn nhà số 90 tổ 3, ấp 5, xã Hưng Hòa của ông Nguyễn Minh Vương. Trong tình trạng khóa trái cửa vì trước đó nhóm người thuê nhà thuê dài ngày. Khi trèo vào trong nhà, phá khóa cổng và cửa để dọn nhà, ông Huân phát hiện một bồn nhựa bên trong đổ đầy bê tông. Ông Huân thuê người đập khối bê tông, phát hiện một thi thể bên trong. Rạng sáng ngày 16 tháng 5, sau khi khám nghiệm hiện trường đưa thi thể thứ nhất ra ngoài, công an phát hiện tiếp một thùng phi nhựa được đổ bê tông, keo và trong đó có thi thể người thứ nhì. Sau đó, công an xác định được 3 người đã thuê căn nhà số 90 và phát văn bản truy tìm vào tối 16 năm. Cơ quan điều tra đã xác định một người tên Phạm Thị Thiên Hà sinh năm 1988. Người thứ nhì là Trịnh Thị Hồng Hoa sinh năm 1953. Cả hai cùng có hộ khẩu tại đường Nguyễn Cửu Đàm, phường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Chiếc ô tô thường xuyên xuất hiện ở căn nhà này cũng đang được truy tìm. Qua nhận dạng ban đầu từ hệ thống camera an ninh ở các tuyến đường ở Bầu Bàng, cũng như bằng những phương pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác định chiếc ô tô 7 chỗ mang nhãn hiệu Ford Everest. Màu vàng đen xám, biển kiểm soát 51A718.3 không có liên quan đến vụ án. Nghi phạm lộ diện và cuộc tẩu thoát bất thành. Sau khi công an Bình Dương phát thông báo truy tìm trên phạm vi cả nước, một nhân viên khách sạn Tỷ Á Mồ nằm ở khu dân cư Tỷ Á Mồ Phú Thịnh thuộc phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương, vô tình phát hiện một nhóm khách đang ở đây cũng như chiếc xe hay đậu ở khuôn viên khách sạn giống thông tin công an tìm kiếm. Nhân viên này chủ động trình báo công an. Cùng lúc này, vì thấy động, nhất là sau khi những hình ảnh được đăng tải trên báo chí, nhóm khách bất ngờ đòi trả phòng, lấy lại chứng minh thư nhân dân. Đại diện của khách sạn tìm cách để giữ chân nhóm người phụ nữ này. Nhóm người phụ nữ nhanh chóng thu gom hành lý lên xe và vội vã rời đi. Quản lý khách sạn liền báo bảo vệ đóng cửa khu dân cư chặn lại. Sau đó lực lượng công an đến và bắt giữ họ đưa về cơ quan điều tra. Qua kiểm tra phòng ở của nhóm người này, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động của một môn phái lạ.
chưa được công nhận ở nước ta. Kiểm tra ô tô 7 chỗ mà nhóm thường sử dụng để di chuyển. Công an tìm thấy nhiều vật dụng như nồi niêu, song chảo, chén bát, quần áo. Và lượng tiền mặt lớn chưa kiểm đếm gồm một cọc 500.000 đồng và một cọc 200.000 đồng. Với những hành lý này, có thể thấy họ chuẩn bị cho một hành trình dài ngày. Tuy nhiên cuộc tẩu thoát đã bất thành. Quanh co chối tội và lời khai dã man. Ngay sau khi đưa các nghi phạm về cơ quan công an, lực lượng điều tra đã tiến hành đấu tranh, khai thác và lấy lời khai của 4 người nêu trên. Ban đầu, cả nhóm không chịu hợp tác với cơ quan điều tra. Thậm chí tỏ thái độ phản ứng mạnh khi công an quay lại hình ảnh lấy lời khai. Tuy nhiên, đến trưa ngày 18 tháng 5, nghi phạm Lê Ngọc Phương Thảo 29 tuổi, ở Tiền Giang, cũng chính là người đã đứng ra thuê phòng ở khách sạn, đã hợp tác với công an và có những lời khai ban đầu. Qua đó đối tượng này thừa nhận việc sát hại các nạn nhân vì mâu thuẫn trong cuộc sống thường nhật. Đến chiều 18 năm, các nghi phạm đã bắt đầu hợp tác với cơ quan công an. Theo đó, các nghi phạm cho biết đã cùng nhau với cả hai nạn nhân. Có một thời gian tập luyện theo một môn phái không được công nhận ở Việt Nam phóng viên. Ở khắp các tỉnh thành, từ thành phố Hồ Chí Minh, Khánh Hòa, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương. Từ lời khai này, danh tính của hai nạn nhân nam được xác định. Đó là anh Trần Đức Linh thường trú ở Nghệ An và anh Trần Trí Thành tạm trú phường Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Cả hai người này đều trong khoảng 30 đến 35 tuổi. Các nghi phạm khai Trần Đức Linh tự nhảy từ trên lầu 1 của villa ở Bà Rịa Vũng Tàu ngã xuống đất tử vong. Một tuần sau đó, các đối tượng rời villa, đưa thi thể Linh trở về căn nhà số 90 tổ 3, ấp 5, xã Hưng Hòa, Hát Bảo Bàng, Bình Dương. Bọn chúng bỏ thi thể Linh vào một thùng nhựa hình trụ, dùng xác trà loại sử dụng trong việc cướp xác. Ướp thi thể, đổ keo dính và quấn băng keo xung quanh. Thùng nhựa này được để ở một phòng ngủ trong nhà. Thảo và Hà khai thấy anh Thành có biểu hiện không phù hợp với nguyên tắc mà nhóm đề ra. Nên cả hai nghĩ đến việc giết Thành. Hai nghi phạm mua một bình ắc quy và bộ kích điện. Dù Thành chìa tay ra để châm cứu thì Thành bị điện giật bất tỉnh. Hà đã lấy sợi dây vải siết cổ Thành tới chết.
Bọn chúng sau đó mua thùng nhựa, xi măng. Để đổ bê tông phi tang thi thể nạn nhân thành. Đến khoảng đầu tháng 4, cả nhóm bỏ lại 2 thi thể Linh và Thành trong các thùng nhựa được đổ bê tông. Ở lại căn nhà số 90, tổ 3, ấp 5, xã Hưng Hòa, Hát Bầu Bàng, Bình Dương. Các đối tượng thu dọn đồ đạc di chuyển đến thành phố Thủ Dầu Một. Thuê một phòng trong khách sạn Tỉ Ả Mổ trong khu dân cư Tỉ Ả Mổ Phú Thịnh, quê hưởng Phú Thọ. Thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương để lưu trú cho đến khi bị công an bắt giữ vào rạng sáng ngày 18 tháng 5.